Kính thưa quý vị thính giả, ngày 31 tháng 3 năm 2026, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 96 năm 2026, quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành luật đầu tư. Nghị định có hiệu lực ngay từ ngày ký, thay thế Nghị định số 31 năm 2021. Đây là văn bản pháp lý quan trọng với nhiều thay đổi đáng chú ý dành cho nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Sau đây, tôi xin điểm qua 3 nội dung mới nổi bật của nghị định này. Nội dung thứ nhất, nhà đầu tư nước ngoài được phép thành lập doanh nghiệp trước, xin cấp phép đầu tư sau. Theo quy định cũ, nhà đầu tư nước ngoài về nguyên tắc phải có giấy chứng nhận đăng ký đầu tư trước khi được phép thành lập doanh nghiệp. Đây là thủ tục tốn khá nhiều thời gian, khiến nhà đầu tư phải chờ đợi mà chưa thể triển khai các hoạt động chuẩn bị có liên quan. Luật đầu tư 2025 và Nghị định 96 thay đổi điều này. Từ nay, nhà đầu tư nước ngoài có thể lựa chọn thành lập doanh nghiệp trước, có tư cách pháp nhân ngay, rồi tiến hành thủ tục xin cấp phép đầu tư sau. Ngay khi có giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp đã có thể ký hợp đồng, tuyển dụng nhân sự, chuẩn bị mặt bằng và cơ sở vật chất, trong khi vẫn song song làm thủ tục cấp phép đầu tư. Tuy nhiên, cơ chế mới này có các ràng buộc mà nhà đầu tư cần nắm rõ. Một là, tại thời điểm đăng ký thành lập, nhà đầu tư phải cam kết đáp ứng các điều kiện tiếp cận thị trường áp dụng cho nhà đầu tư nước ngoài. Hai là, trong vòng 12 tháng kể từ ngày thành lập doanh nghiệp, bắt buộc phải hoàn thành thủ tục cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và chỉ được bổ sung ngành nghề kinh doanh sau khi đã có giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Ba là, chỉ được triển khai dự án đầu tư sau khi đã hoàn tất thủ tục cấp hoặc điều chỉnh giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Lưu ý, thời hạn 12 tháng là điều kiện bắt buộc theo luật định. Nhà đầu tư nên chuẩn bị hồ sơ xin cấp phép đầu tư ngay từ khi nộp hồ sơ đăng ký doanh nghiệp để không bị áp lực về thời hạn. Nội dung thứ hai, mở rộng ưu đãi đầu tư đặc biệt cho lĩnh vực công nghệ chiến lược và chip bán dẫn. Nghị định 96 mở rộng đáng kể các đối tượng được hưởng ưu đãi đầu tư đặc biệt, tập trung vào 3 nhóm lĩnh vực chiến lược. Nhóm thứ nhất, hạ tầng công nghệ chiến lược và đổi mới sáng tạo. Đây là các dự án xây dựng, trung tâm đổi mới sáng tạo, trung tâm nghiên cứu và phát triển, hạ tầng dữ liệu lớn, điện toán đám mây, mạng di động từ 5G trở lên và hạ tầng số khác trong lĩnh vực công nghệ chiến lược. Điều kiện để được hưởng ưu đãi là tổng vốn đầu tư từ 3.000 tỷ đồng trở lên và giải ngân tối thiểu 1.000 tỷ đồng trong vòng 3 năm kể từ ngày cấp phép. Nhóm thứ hai, chip bán dẫn, trí tuệ nhân tạo và công nghệ số trọng điểm. Nhóm này bao gồm toàn bộ chuỗi giá trị ngành bán dẫn, từ nghiên cứu, thiết kế, sản xuất, đóng gói cho đến kiểm thử chip, cùng với trung tâm dữ liệu trí tuệ nhân tạo và sản xuất sản phẩm công nghệ số. Điều kiện là tổng vốn đầu tư từ 6.000 tỷ đồng trở lên và giải ngân tối thiểu 6.000 tỷ đồng trong vòng 5 năm kể từ ngày cấp phép. Nhóm thứ ba, các dự án đặc biệt ưu đãi có quy mô rất lớn. Điều kiện, tổng vốn đầu tư từ 30.000 tỷ đồng trở lên và giải ngân tối thiểu 10.000 tỷ đồng trong vòng 3 năm. Điểm đáng chú ý ở đây là, thay vì áp dụng mức ưu đãi cố định như trước, Thủ tướng Chính phủ nay có thẩm quyền quyết định mức ưu đãi linh hoạt cho từng dự án, dựa trên 4 tiêu chí. Một là công nghệ cao, hai là chuyển giao công nghệ, ba là doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi và 4 là giá trị sản xuất trong nước. Như vậy, nhà đầu tư trong lĩnh vực công nghệ cũng cần lưu ý. Nếu không duy trì được tiến độ giải ngân đã cam kết, doanh nghiệp có thể mất toàn bộ ưu đãi và đối mặt với hệ quả pháp lý theo quy định. Thứ ba, điều chỉnh danh mục ngành nghề có điều kiện với nhà đầu tư nước ngoài. Nghị định 96 điều chỉnh danh mục các ngành nghề mà nhà đầu tư nước ngoài phải đáp ứng điều kiện nhất định khi muốn tham gia thị trường Việt Nam. Có 3 thay đổi đáng chú ý trong danh mục này. Thứ nhất, lĩnh vực xây dựng của nhà thầu nước ngoài được bổ sung. Thứ hai, dịch vụ in bao bì không chứa nhãn hàng hóa được loại trừ và dịch vụ thẩm định giá được loại bỏ. Thứ ba, lĩnh vực thương mại điện tử được quy định cụ thể hơn. Nghị định 96 thay thế bằng 3 hoạt động cụ thể: quản lý và vận hành nền tảng thương mại điện tử trung gian, mạng xã hội hoạt động thương mại điện tử và nền tảng thương mại điện tử tích hợp. Như vậy, nhà đầu tư nước ngoài đang hoạt động hoặc có kế hoạch mở rộng sang các lĩnh vực này cần rà soát lại phạm vi hoạt động của mình để kịp thời nhận diện những yêu cầu tuân thủ mới, cũng như nắm bắt các cơ hội tiếp cận thị trường từ những điều chỉnh này. Kính thưa quý vị thính giả, nhìn chung, Nghị định 96 đánh dấu bước chuyển quan trọng trong chính sách đầu tư của Việt Nam, mở rộng cơ hội gia nhập thị trường và tiếp cận ưu đãi, đặc biệt trong các lĩnh vực công nghệ cao. Tuy nhiên, quy định mới cũng đòi hỏi nhà đầu tư tiếp cận một cách có chiến lược, không chỉ dừng ở góc độ thủ tục. Để tận dụng hiệu quả các cơ hội chính sách và hạn chế rủi ro pháp lý trong quá trình triển khai, nhà đầu tư cần chuẩn bị hồ sơ bài bản, thiết kế mô hình hoạt động phù hợp và chủ động kiểm soát tuân thủ ngay từ đầu. Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý của Nghị định 96 mà tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả. Mong rằng những thông tin này sẽ hữu ích cho quý vị trong hoạt động đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe.